Đây là video test quay màn hình. It's hard to remain on dry land for so long. Could never quite seem to get my land legs back. Trong khi quay màn hình thì tôi sẽ làm một cái nhiệm vụ gì đấy coi như để test thử xem cái quay màn hình này có ok hay không, và thử mic nữa xem có bị rè hay ồn hay không. Có rất là nhiều nhiệm vụ. Đây, tôi sẽ làm cái nhiệm vụ này. Đó là chuyến du lịch của Liyue, chuyến du lịch Liyue của Teucer. Thằng này là em trai của thằng Tridal, người Sne Naja đó mà bạn đã gặp để điều tra di tích, thực ra là Teucer, em trai của Tridal. Tridal nhờ bạn bảo vệ bí mật thân phận của người này và dẫn y đi dạo Liyue trước. Và bây giờ mình sẽ dẫn cái thằng em trai của cái thằng Tridal này đi chơi. Giờ chúng ta đi tìm cái thằng cu em đấy. Huh? What are those super colorful winged things? They're called kites. The kids in Liyue love them. Hello there, dear. You look like you've come a very long way. Let Granny guess. From what you're wearing, I would say... Snezhnaya. Snezhnaya. Đúng là một vị khách nhỏ hiếm thấy. Nhìn trang phục có phải là từ Snezhnaya không? Sao bà lại biết nhỉ? That's right. How do you play with these kite things, Granny? Đúng vậy. Thứ gọi là diều đó chơi thế nào vậy bà? When the wind picks up, you let out the string and whoosh, the kite will fly into the air, up and away. Khi trời có gió, cầm lấy sợi dây là có thể làm nó bay lên trời. Nó có thể bay rất cao, rất cao. Wow, that's amazing. Do you have any Mr. Cyclops ones? Thần kỳ vậy sao? Vậy cho cháu hỏi, có con diều hình tiểu bảo một mắt không ạ? Mr. Cyclops, I'm sorry, I want to fly Mr. Cyclops high into the sky so all the kids can get to know him. Cháu muốn cho tiểu bảo một mắt bay lên trời để nhiều bạn nhỏ biết đến nó. Well, I can do custom builds, but I'll need some amount of reference material. Nếu muốn làm thì cũng được, nhưng phải có bản vẽ. Will this picture do? I drew it myself. I bring it with me everywhere. Đây là tiểu bảo một mắt. Cháu tự vẽ. Có được không? Cháu luôn mang theo nó bên mình đấy. I'll manage. Still, I must warn you that custom builds can really be quite expensive. Cái này thì miễn cưỡng cũng có thể làm được, nhưng phí rất cao. Các cháu hãy chuẩn bị tâm lý nhé. We should be fine. Child was pretty generous with that entertainment fund. Không sao, chúng ta đã có quỹ tiêu vặt của Tridal, cho nên không sao cả. But then again, throwing money around willy-nilly is, kinda irresponsible. Chờ chút, nói thì nói vậy, nhưng tiêu tiền lung tung thì cũng không hay cho lắm. Well, so, yes, technically
Technically speaking, these funds are earmarked for Teucer's entertainment. But if there's any left over when we're done... Thì là tuy nói là quỹ tiêu vặt, nhưng nếu còn dư thì có phải là... Either way, it's time to talk prices. Tóm lại là phải bàn về giá đã. Giá hiện tại là 15.000 này. Chúng ta hiện có là 35.000, 2.000, 15.000 à. Thử trả một nửa đi. Đây là thách, nói thách 7714 đúng không? Cho hẳn 80 đi. 80. Đây, 8188, đẹp luôn. No, that won't do. This amount won't even pay for the materials. Không được à. Thế 10.000 nhá. 10.000 bà giúp cháu nhá. Đây đi, số đẹp. Fine, fine. I've neither the time nor energy to bargain with you at my age. Ok luôn. I suppose this price will do. Ok, cảm ơn bà nhá. Thanks, Granny. Worry not. Just leave it to me. Tôm, cứ giao cho bà. For our next stop, why don't we head to One Min Restaurant? It would be a mighty crying shame to come all the way to Liyue and never try the food. That's just plain stupid. Hello, welcome. Table for 3? 3 người đúng không? This restaurant has a really choking smell. Hình như quán ăn này có mùi gì đó rất là nồng. A choking smell? You must be referring to our signature spicy chili scent. Mùi rất là nồng. Cháu đang nói về hương vị của các nguyên liệu cay mà vạn dân đường của chúng tôi tự hào nhất à? Spicy chili? But I can't eat spicy food. Cay, nhưng Teucer không ăn được cay. Oh, what a pity. A person who can't eat spicy food misses out on half of life's joys. Vậy thì tiếc quá. Người không ăn được cay xem như mất hơn một nửa thú vui của đời người. Is it really that bad? Nghiêm trọng vậy sao? My meals have to have lots and lots of sugar, and the oil has to be extra virgin vegetable oil. Hơn nữa, trong thức ăn của Teucer phải cho thật nhiều đường. Dầu cũng phải sử dụng dầu thực vật nguyên chất. Wow, we've got a real rich kid on our hands. Rich kid. Looks like One Min Restaurant's dishes aren't to Teucer's taste. Maybe we should go somewhere else. Xem ra thức ăn của vạn dân đường không hợp khẩu vị của Teucer. Chúng ta đi tìm chỗ khác vậy. Will that be all? Any more special requests? Chỉ những yêu cầu đó thôi đúng không? Còn gì khác không? What do you mean, Chef Now? Ý của thầy Mao là... Giving the people what they want is the very reason One Min Restaurant exists. Vạn dân đường có tên như vậy chính là vì có thể làm ra món ăn phù hợp với khẩu vị của tất cả mọi người. If I thought for one second that I couldn't make a dish to satisfy this child's taste, I would have absolutely no business calling myself a chef ever again. Ngay cả chút yêu cầu nhỏ như vậy không đáp ứng được thì thầy Mao tôi cũng không còn mặt mũi nào trong giới ẩm thực nữa. Whoa, there seems to be a lot of professional pride riding on this. Cảm nhận được sự kiên trì của một đầu bếp. Then we'll leave it to you, Chef Now. We'll be eating here after all. Vậy thì phiền thầy Mao rồi, chúng cháu vẫn sẽ ăn ở đây. Sure. Cháu cũng không có vấn đề gì. But let me say this first. Special requests are going to cost you more than normal. Nhưng phải nói trước một chuyện. Nấu ăn theo khẩu vị riêng thì giá sẽ cao hơn bình thường một chút.
Of course, we aren't going to demand prices anywhere near as exorbitant as the likes of Liyue Pavilion or Sunyue Kiosk. Đương nhiên giá cũng sẽ không cao ngất trời như ở Lưu Ly Đình hoặc là Tân Nguyệt Hiên. Chắc là bây giờ chúng ta phải gọi là nói thách tiếp. Is it just Paimon, or are premium custom orders in fashion lately? Gần đây thịnh hành theo việc thu tiền khi làm theo yêu cầu sao? Still, surely there must be a little room for negotiation, right? Nhưng mà chuyện giá cả, hy vọng có thể bàn bạc lại. Bây giờ chúng ta còn có 25.000, mà giá món ăn này thì là 12.000. Bây giờ chúng ta sẽ nói thách 12.000 à? 2.000, 9.000 đi. Trên một nửa là được rồi. You folks. Let's go with this then. Any more haggling and we'll ruin the other customers' appetites. Chịu thua các vị thật. Cứ giá nó đi, thì kéo nữa sẽ ảnh hưởng đến khách khác. Thanks, Chef Mao. Tuyệt quá, cảm ơn thầy Mao. Please sit wherever you like. Your food will be here shortly. Các vị có thể tìm chỗ ngồi trước, thức ăn sẽ lên ngay. Ugh. It was a little too sweet. Paimon feels a little sick. Hơi ngọt, ngán quá. I thought it was just right. Almost exactly like how my sister Tonya makes it. Teucer cảm thấy vừa ngon, khẩu vị giống hệt chị Tonya làm. But this doesn't feel right somehow. Didn't we bring Teucer here to try Liyue's specialties? Nhưng mà không phải chúng ta đưa Teucer đến thưởng thức món ngon của Liyue sao? Sao tôi thấy có gì đó không đúng? Whatever. So where do you want to go next, Teucer? Thôi mà kệ đi. Tiếp theo Teucer muốn đi đâu đây? I was so caught up looking for my brother when I first got here that I didn't get a good look around. Bến tàu. Khi Teucer đến chỉ lo tìm anh trai, còn chưa được nhìn kỹ bến tàu của Liyue. Good idea! The hustle and bustle at the wharf is a specialty of Liyue Harbor too. Nói đến cảng Liyue, bến tàu nhộn nhịp, quả thực rất là đặc biệt. Cheap and tasty chop suey. Thế là bây giờ chúng ta sẽ dẫn cái thằng cu về thằng tàu, xuồng tàu. Tuy nhiên là bảo mẫu có kỹ thuật. Thằng kia nào chạy qua đường này. Đứng lại mình. Ở đây có cái sự trùng hợp. Wow, this place is huge! And there's so many people! Wow, nơi này thật là rộng lớn, còn rất nhộn nhịp nữa. Are the waves here always like this? Don't they ever freeze? Sống ở đây luôn như vậy sao? Không bao giờ đóng băng sao? Nói là thằng này đến từ một cái nơi mà lạnh sao? Nhìn nhưng mà trời lạnh thôi, tại sao mà cái quần đùi như này nhỉ? Quần như kiểu là rất là dày này. Đội cái mũ giống như kiểu mấy anh mấy đến từ như là mấy anh ngang ngố sao ấy. Given Liyue's climate, the area around the harbor's mouth probably never gets cold enough to freeze. Với khí hậu của Liyue thì không bao giờ đóng băng dọc bến cảng. Paimon is kind of the traveler's exclusive personal tour guide, but since this is a special occasion, Paimon can make an exception to help Teucer get to know the place. Mặc dù trước nay tôi chỉ hướng dẫn cho nhà lữ hành, nhưng cơ hội hiếm có, tôi sẽ giải thích cho Teucer một chút nhé. This place is Liyue's commercial hub, and it's been the biggest port in the Seven Nations ever since it was decided that Liyue would take on the world through trade. Nơi này là trung tâm kinh doanh của Liyue. Sau khi chiến lược phát triển Liyue bằng thương mại được đặt ra, nó đã trở thành cảng thương mại lớn nhất 7 nước. Other than merchant vessels, many fishing boats and industrial transports dock here to replenish their fishery supplies and daily
necessities, which, thanks to the immense throughput capacity of the wharf, Ngoài tàu buôn ra, còn có rất nhiều tàu cá và tàu vận tải công nghiệp cập bến, bổ sung nhu cầu cá và đồ dùng sinh hoạt nhờ vào lượng nhập vào xuất ra khủng của bến cảng. Bạn nói những thứ này thì Teucer cũng sẽ không hiểu đâu. Có thể nói những thứ mà trẻ con thích không? Nói này chúng nó không hiểu thật. Yeah. Paimon can't remember how the rest goes anyway. Thật ra tôi cũng không thể nhớ được nhiều như vậy. Well, guess Paimon will just have to explain this Paimon style. So this harbor is like Tevat's mouth, and it's the biggest mouth you've ever seen. Nói theo cách riêng của tôi nhé. Càng này giống như một cái miệng lớn nhất của Tây Vát vậy. All the nations float their boats over the sea into the mouth. The harbor goes nom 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 and has a taste of each boat and the cargo it has on board. Tất cả các loại tàu lớn từ các quốc gia khác nhau sẽ đi vào cái miệng này. Sau đó cảng bắt đầu nếm những con tàu và hàng hóa đó. Paimon này tưởng tượng ác thật. Then, Liyue Harbor rubs its big round belly in satisfaction because it's all stuffed full of delicious mora. Sau đó cảng Liyue vô vỗ chiếc bụng đã ăn no, phát hiện nó đã chứa đầy mora. Thì ra lượng nhập vào xuất ra được hiểu như vậy. Cách giải thích mang đậm màu sắc của Paimon. Hey, what's that big metal hook over there? I want to see. Chiếc móc sắt lớn bên kia là gì vậy? Em muốn đến đó xem thử. Wait, Teucer, don't run off. Này, Teucer đừng có chạy lung tung. After all that, he wasn't even listening. Đúng là vẫn không chịu nghe. That metal hook is huge, and it gets bigger the closer we get. Móc sắt lớn quá, đến gần xem còn lớn hơn. This is an anchor. Docked ships use it to hold themselves in position to stop the wind and waves from blowing them away. Đây là mỏ neo, nó được dùng để cố định vị trí của con tàu cập cảng tránh bị gió và sóng đánh bay. An anchor. Got it. Mỏ neo, Teucer nhớ rồi. But I think I might get it mixed up with Commodore Hook. Nhưng có thể Teucer vẫn sẽ nhầm lẫn với nó với thuyền trưởng móc câu. Commodore Hook? Is this another one of your weird toy names? Thuyền trưởng móc câu, lại thêm một cái tên kỳ lạ xuất hiện. My brother always sends me a really big toy for my birthday. Mỗi lần sinh nhật, anh trai đều sẽ tặng em một món quà, một đồ chơi khổng lồ. Commodore Hook, Black Steel Jack, Iron Tony. We keep them all in our backyard. Thuyền trưởng móc câu, Jack thép đen, Tony sắt, tất cả đều đang được bày ở sân sau của Teucer. Cũng lớn như cái mỏ neo này sao? Yeah, and that's why I can't bring them with me all the time. It's a shame. Đúng vậy, cho nên không thể mang theo suốt bên mình. Thật tiếc. Wow, using Fatui funds for personal gain? To think Snezhnaya would let their harbingers do that. All for some giant toys. Lại vì chuyện riêng của quan chấp hành mà lạm dụng tài nguyên công nghiệp như vậy. But suddenly, it doesn't seem so strange that Teucer would treat a ruin guard as a giant toy. Nhưng nếu nói Teucer xem thủ vệ di tích như đồ chơi cũng không có gì là lạ đúng không? But my favorite has to be Mr. Cyclops. Even though I mostly came here to see my brother, the other big thing I wanted to do was play with Mr. Cyclops. Vãi cả trưởng. Nhưng Teucer vẫn thích tiểu bảo một mắt nhất. Lần này ngoài việc tìm anh trai ra, việc Teucer muốn làm nhất đó là chơi cùng với tiểu bảo một mắt. Oh, are they selling fish over there? Let's have a look. Ê, nhìn kìa bên kia bàn cá, em muốn đến đó xem. Hey, quit running. Này, đừng có chạy lung tung. Trẻ con này thật đấy. Is this where they sell fish? Ở đây bán cá Wow, sao? the fish here in Liyue Bán cá ở are Liyue so trông như vậy sao? small. Nhỏ quá. Ai cả trưởng.
Thế này còn kêu nhỏ. Hey, whose fish are you calling small? Little kids shouldn't go around ruining others' business. Ai nói cá nhỏ hả? Con nhỏ không lo học hành lại đi học người khác chê bảo. He's just a curious kid. No need to get worked up. Thằng bé chỉ nhìn thôi, đừng có nghiêm túc với trẻ con như thế. That said, these fish are actually pretty big by Paimon standards. Just how big are the ones you're used to, Teucer? Nhưng mà Teucer, đầu cá ở đây to lắm rồi. Vậy cá em từng thấy rốt cuộc to như thế nào? Maybe 200 times your size? Lớn khoảng gấp hơn 200 lớn khoảng gấp 200 lần Paimon. Kích thước phô trương quá, vậy cũng không to lắm. Hey, 200 of Paimon would squish you flat, you know. 200 người như tôi có thể đè bẹp bạn đấy. There are legends in my hometown about it. It's supposed to be a super delicious fish. Truyền thuyết của nhà em có nhắc đến đó là một loại cá rất ngon. I told my brother about it, and he went out to sea to catch one for me. Sau khi anh trai nghe em nói thì đã ra biển bắt cá cho em. A few days later, he returned with the humongous fish slung over his shoulder. Anton and I were so happy. Mấy ngày sau, anh trai vác con cá lớn trên vai đem về. Em và anh Anton đều rất vui. Are you sure that was a fish? Paimon thinks it sounds more like some sort of leviathan. Đó là cá thật sao? Sao tôi cảm thấy nó như một quái vật dưới biển vậy? Tôi cảm thấy Xia Linh sẽ hứng thú với chủ đề này. Anh trai em cũng chiều em qua đấy. Cười. Hey, Miss Nice Lady, let's go over there to see the boats. Ô chị, chúng ta đến đó xem tàu đi. Cái nhiệm vụ này. Nhiệm vụ này hơi chán nhỉ. What's wrong, Teucer? Are you tired? You don't seem so happy. Sao vậy Teucer, chơi mệt rồi sao? Sao lại không vui vậy? I miss my brother. Em nhớ anh trai. Mãi cả trưởng vừa gặp xong mà lại đã nhớ rồi. What? But we were just with him. Nhưng không phải hai người vừa mới chỉ xa nhau không lâu sao? Yeah, but for such a short time that it doesn't count. Thời gian gặp anh quá ngắn, không tính. Take me to see my brother. I don't want to play anymore. Đưa em đi tìm anh trai đi. Em chờ đây đủ rồi. Trẻ con là như vậy đấy. Hết cách rồi. Yep. You can have all the patience in the world, but it won't help you at a time like this. Không đủ kiên nhẫn. Well, we've played with Teucer long enough, haven't we? Paimon thinks we've tried our best here. Chúng ta chơi cùng Teucer rất lâu rồi đúng không? Xem như chúng ta cũng cố gắng hết sức rồi. Child said that he'd be by the river near Chinshu Pool. Why don't we look for him there? Child nói anh ấy sẽ ở gần cửa biển Thanh Hư. Chúng ta đến đó tìm nhỉ? Yay! Let's go! Let's go! Tuyệt quá, đi thôi. Để đây cái điểm tay lè xa đấy nhỉ? Found him! There's Child! Tìm thấy rồi, trai đồ ở bên kia. Wait, he's talking to the treasure hoarders? Người đang nói chuyện với anh ta là đạo bảo đoàn. You know what I'm here for, I trust. Các ngươi biết ta đến đây để làm gì đúng không? Oh, you got lip. Making us guess, are you? Khẩu khí khá lắm, còn dám bảo bọn ta đoán. If you want to join up, let me just say this first. Dandy kid like you ain't welcome. Nếu muốn nhập bọn ta thì nói luôn. Bọn ta không hoan nghênh cái loại người có vẻ ăn chơi như ngươi. Oh, what a commendable imagination. Trí tưởng tượng không tệ nhỉ? Well,
In the Tsaritsa's name, I suppose I should forgive you country bumpkins for your ignorance. For I am... Với danh nghĩa của nữ hoàng Snenaja bệ hạ, tha thứ cho những người không có kiến thức như các ngươi. Bây giờ hãy nghe danh hiệu của ta. Brother! You're selling them toys, aren't you, brother? That's so cool. I've always wanted to watch you work. Thôi chết rồi. Anh đang bán đồ chơi cho họ sao? Lợi hại quá, từ lâu em đã muốn xem công việc của anh là như thế nào rồi. Well, why, yes, of course. For I am, Danh hiệu của ta là... the greatest toy salesman in Snezhnaya. người bán đồ chơi tuyệt vời nhất của Snenaja. Ảo rồi đấy. So cool. So cool, chất quá, ngầu quá. Huh? You playing games, pretty boy? Sao tôi cảm giác đạo bảo đoàn của chúng ta bị xem thường. So, will you buy or not? The toys that Snezhnaya produced 3 months ago will run you, yes, 600,000 mora, to be paid in full. Cho nên các ngươi có mua không? Đồ chơi được sản xuất từ 3 tháng trước của Snenaja, giá là 600.000 mora, thanh toán một lần. Toys? And how much money? Đồ chơi gì? Bao nhiêu tiền? Wow. Is that what it's gonna cost to fix that head of yours? Ngươi muốn dùng số tiền này để trị bệnh não sao? Look at that, spreading joy and laughter to everyone. That's Xem what kìa, toy đúng là selling's người bán all đồ chơi ở about. đâu cũng có thể đem đến tiếng cười cho người khác. I'll say it again. Toys from Snezhnaya, 3 months prior, 600,000 mora paid in full. Ta nói một lần nữa, đồ chơi của Snenaja 3 tháng trước, 600.000 mora, thanh toán một lần. Yeah, no. Sorry, sales boy. The same joke isn't funny twice. Vị này, nhân viên bán hàng, có một câu chuyện cười mà kể 2 lần thì sẽ không còn buồn cười nữa. Or were you always cruising for a bruising? Hay là ngươi đến đây để bị đánh? All right then, I'll make things a little easier for you. I'll join the treasure hoarders. Perhaps you'll be more willing to pay when we're brothers in arms? Hay là như vậy đi, ta gia nhập đạo bảo đoàn, sau đó nể tình chúng ta là đồng đội. Các ngươi có đồng ý trả tiền cho ta không? Would you listen to yourself? You think we just let any old person into the treasure hoarders? I'm not so sure you could hack it. Sao càng nói càng quá đáng vậy? Đạo bảo đoàn là chỗ ngươi muốn đến là đến sao? Xem lại bản thân mình xem có xứng không đã. Well then, why don't you put me to the test, dear seniors? I like to think of myself as quite talented in the field of treasure hunting. Vậy thì xin các vị tiền bối hãy cho tôi cơ hội để chứng minh bản thân. Về phương diện tầm bảo, tôi phải tự nhận bản thân mình cũng có chút thiên phú. Looks like you're not gonna pack it up until someone packs you in. Alright then. Show us what you got. Ta nghĩ hôm nay ngươi không đụng phải tường thì sẽ không quay đầu. Thôi được. Để ta xem ngươi giỏi đến mức nào. Truth be told, we've set up a shop here because there's a fine little loot cave nearby. But the treasure hasn't been easy to get at. We've been at it for 2 days now. Nói thật ra bọn ta cắm trại ở đây là vì phát hiện một kho báu lớn ở gần đây. Nhưng chiếc giếng đó rất là khó lấy. 2 ngày nay bọn ta vẫn đang nghĩ cách. If you think you're up to snuff, why don't you have a crack at it on our behalf? Of course, that means that once you got it, it's ours. Nếu ngươi có Don't bản try to lĩnh sneak off with the prize now. thì hãy lấy kho báu đó trước mặt bọn ta. Đương nhiên nếu lấy được thì báu vật đó phải thuộc về bọn ta. Ngươi cũng đừng hòng mang nó đi. Come on. If we can't do it, do you really think this guy stands a chance? Đừng có đùa nữa, bọn ta mấy người còn không xong. Ngươi thực sự nghĩ hắn có thể lấy được sao? An initiation test, eh? Interesting. It's been a while since I've been assessed by someone else. Đây coi như thử thách gia nhập sao? Thú vị đấy. Lâu rồi không được trải nghiệm cảm giác bị người khác đánh giá. The loot's on the opposite cliff. We're gonna hang back here and watch the show. Báu vật ở trên sườn đồi đối diện. Bọn ta sẽ ở đây chuẩn bị xem kịch hay của ngươi.
Huh, no problem. Don't blink though, or you might miss it. Không vấn đề. Các người nhất định phải nhìn cho kỹ đấy, đừng có chớp mắt. Ui. Yep. Thời gian có hơn phút. Yeah. No time to lose. Ai cái trường khó thế. The loot's on the opposite cliff. We're gonna hang back here and watch the show. Huh, no problem. Don't blink. Bay đấy xong còn đánh nhau với cả con kia nữa, khó thật. Tưởng là cái kho báu này, mình cứ tưởng kho báu kia. Another target. Nhầm lẫn anh em ạ. Nhầm nhọt. Well, I have the goods. Here you go. So how'd I do? Pretty well, I'd say. Lấy được rồi, cầm lấy. Biểu hiện của tôi thế nào? Không tệ chứ? Brother, what do we do? This fellow isn't normal. Anh trai, làm sao đây? Thân thủ của người này không giống người bình thường. Please, hold on a moment, sir. We need to discuss something amongst ourselves. Vị cao nhân này, xin chờ một lát để chúng tôi bàn bạc lại. He ain't here for an initiation. He just wanted to show off. Đây mà là gọi là thử thách gia nhập gì chứ? Rõ ràng là đang thị uy với chúng ta. Honestly, we'd be no match for him if he wanted to fight. Nói thật, với thân thủ của hắn, ba người chúng ta cũng không đánh lại nổi. Guys, do you think that maybe Mấy người chúng ta we're being robbed? bị cướp rồi sao? I don't know. Surely he wouldn't have come here all dressed up like that if he was only after us. Unless maybe his words have hidden meaning. Nhưng những người này ăn mặc chỉnh tề, nếu có cướp cũng không chọn đạo bảo đoàn chúng ta chứ. Lẽ nào lời họ nói còn có ý khác? Snezhnaya, 3 months, 600,000. Oh, I get it. It was insider talk. 3 tháng 600.000. Tôi hiểu rồi, là tiếng nóng.
I remember that the boss took out a 600,000 more loan from that Snezhnayan bank about 3 months ago and still hasn't repaid it. Thế hóa ra cái thanh niên trai đồ kia là dân thu họ, dân thu hộ, cầm kỳ thu họ. Hình như 3 tháng trước đại ca vay 600.000 ở một ngân hàng của Snezhnaya đến nay vẫn chưa trả. So this guy must be the debt collector. But why didn't he just say so? Cho nên What's with all the toy talk? để đòi nợ. Nhưng sao lại phải vòng vo như vậy? And that's where you're still green. See, in a lot of professions like this, people speak in code to protect the privacy of their business partners and clients. Anh không biết đó thôi, nhiều doanh nghiệp rất chú trọng đến tiếng lóng. Mục đích là để bảo vệ sự riêng tư của khách hàng. Makes sense. Owing money is pretty embarrassing. Thực sự, chuyện bị đòi nợ rất là xấu hổ. This guy isn't one to mess with, I tell you. He's a professional. Way too professional. Professional. Chuyên nghiệp, quá chuyên nghiệp. Chắc chắn là người không dễ động vào. So, Mr. Salesman, my apologies, but we can't have you joining us. Nhân viên bán hàng này, thật ngại quá. Chúng tôi không thể cho anh gia nhập đạo bảo đoàn. Oh, I didn't pass? I must say, I never imagined that the treasure hoarders would have such strict entry requirements. Hả? Rốt cuộc tôi vẫn không qua được bài kiểm tra sao? Đạo bảo đoàn của các anh nghiêm khắc quá đấy. No, it's not that. What we mean is that you're too big a fish for our little pond. Không, ý của chúng tôi là cái miếu nhỏ của đạo bảo đoàn này không chứa nổi vị Phật lớn như ngài. But we fully understand the situation with the, toys, sir. Nhưng mà, We'll fetch that 600,000 for you right away. nhưng mà tình hình đồ chơi chúng tôi tìm hiểu rồi. 600.000 khi về tôi sẽ gửi trả. I see. Well then, it's been a pleasure doing business with you. We get paid, and everyone stays happy. A wonderful outcome, wouldn't you say? Thì ra là vậy. Vậy thì giao dịch vui vẻ. Chỉ cần chúng tôi nhận được tiền, mọi người đều sẽ vui vẻ. Anh nói có đúng không? Yes. Couldn't agree more, sir. Đúng lắm. That's my brother for you. Toy sellers are so cool. Wow, không hổ danh là anh trai. Người bán đồ chơi oai quá. Ah, Master Child, you're here. A new batch of fresh recruits have just... Hey now, keep your voice down. Can't you see I'm entertaining some clients over here? Này, qua bên đây nói nhỏ thôi. Không thấy tôi đang tiếp khách hàng sao? Clients? Well, anyway, the motherland has dispatched a new batch of recruits to Liyue. They've just arrived, and I'm afraid we must trouble you to speak to them. Khách hàng? Là thế này, địa phương đã chỉ định một nhóm tân binh đến Liyue. Phiền ngài đến đó huấn luyện họ. Do I have to? Now is hardly the best time. Ồ, nhất định phải. Bây giờ sao? Tôi có hơi... I must apologize for troubling you, Master Child, but they are already waiting for you south of Lingju Pass. Đại nhân trai được, khiến ngài khó xử thật là có lỗi. Nhưng đám tân binh đó đã xếp hàng ở thần luật quan đợi ngài. Every new batch of recruits must be baptized by the Tsaritsa's will, through the words of her harbingers. This has always been our rule. Mỗi một đợt tân binh đều phải trải qua bài phát biểu hướng dẫn của quan chấp hành, trải qua lễ rửa tội của nữ hoàng bệ hạ. Đây là quy tắc từ trước đến nay. At present, Master Child, you are the only harbinger in Liyue. Please, everyone is standing in formation and waiting for you to bestow this honor upon them. Hiện giờ Liyue chỉ có một mình đại nhân Tridal là quan chấp hành. Mọi người đều đang chờ ngày ban tặng vinh dự này. Well, all right then, I'll go. Just give me a moment to catch up with my brother, and I'll be right with you. Thôi được rồi, tôi đi ngay đây. Đợi tôi dặn dò em trai tôi một chút rồi tôi sẽ đi ngay. Do you have to keep working?
Anh lại có việc bận sao? Yes, Teucer. We have a group of new toy sellers fresh in from the motherland, and I need to go teach them the ropes. Đúng vậy, Teucer. Có một vài nhân viên bán hàng mới từ quê hương chúng ta đến. Đang đợi chờ anh đến để hướng dẫn họ. Wow, that's great! When I grow up, I want to be a toy seller too. Can I go listen? Chuyển thật. Wow, là chuyện tốt mà. Sau này Teucer cũng muốn làm người bán đồ chơi. Em đi theo và nghe thử có được không? I'm afraid you're still too young, Teucer. I'm not sure if you'd understand much of it, and most of it's rather boring anyhow. Why don't you go play with the Traveler instead? Sound good? Chuyện này à, Teucer còn quá nhỏ. Có rất nhiều thứ chưa thể nghe và hiểu được. Sẽ rất là nhàm chán đấy. Chỉ bằng để nhà lữ hành đưa em đi chơi có được không? Sao lại vứt cho chúng tôi tự nhiên như vậy sao? Không được. Mình chọn cái gì nhỉ? Chọn cái trên nhá. But... Nhưng... I really do have to go now, Teucer. A lot of people are waiting to see me. Anh phải đi trước đây, Teucer. Ngoài Teucer ra, vẫn còn rất là nhiều người cần gặp anh đấy. I'll see you around, alright? Gặp lại sau nhé. Mẹ, thế là mình vẫn phải đi trông cái thằng trẻ con này. Child really dotes on his brother, but now he's gotta ditch him again. Must be a really tough job. Rõ ràng là thương em trai nhưng lại không thể để em trai ở lại, không thể để em trai lại mà đi. Công việc của Strider cũng vất vả quá. Cảm giác phải che giấu càng vất vả hơn. Yeah, you're right. He hasn't done himself any favors with the whole toy seller cover story. Đúng vậy, đều do anh ấy cứ muốn tự xưng là người bán đồ chơi. To think he'd go this far just to prevent his family from seeing his dark side. Nói cái gì mà không muốn người thân tiếp xúc với mặt tối, nên mới không ngần ngại làm tới bước này. Bảo bọc hơi quá thì phải. Cũng không biết sẽ giấu được Teucer được bao lâu. Paimon wonders too. But hey, let's at least help him out while we're all in Liyue. Ít nhất là trong thời gian ở Liyue chúng ta hợp tác với anh ấy một chút vậy. Wait, where's Teucer? Nhưng mà Teucer đâu rồi? We were too busy chatting. Where'd he go? Teucer đi đâu mất rồi? Seems likely. Teucer did seem really eager to hear his brother's speech. Rất có thể lúc nãy Teucer nói muốn đi nghe Strider phát biểu. Either way, let's head over there first. Tóm lại chúng ta cứ đến chỗ Strider xem trước đi. Ok, bạn đã xong nhiệm vụ rồi. Bây giờ clip cũng khá là dài. Tôi xin phép dừng ở đây nha anh em nhé. Còn về phần của thằng cu bé kia thì ra để sau tôi sẽ làm tiếp. Bye bye anh em nha. Chúc một ngày tốt lành.